Poor storage of pesticides have left Viet Nam with a toxic legacy. They have contaminated groundwater and living areas. They have damaged human health, bringing widespread disability and even death. People are worried and still suffering. This is the story of the persistent organic pollutants, or POPs, that have remained in Vietnam for almost half a century. Trước những năm 1990 thì Việt Nam là một cái đất nước phát triển về nông nghiệp và cũng là một quốc gia sử dụng nhiều cái chủng loại hóa chất cho cái sự phát triển nông nghiệp đó. Các chủng loại là những cái thuốc bảo vệ thực vật có cái tính độc hại cao như là Volphatop, Lindan, DDT 666. Do ý thức cũng như là cái nhận thức về tính độc hại của Việt Nam lúc đó cũng chưa cao và cái công nghệ xử lý cũng chưa có. Chính vì vậy mà chúng tôi đem chôn lấp ở dưới lòng đất là chủ yếu, và một số những cái thuốc tồn lưu chúng tôi vẫn để lại trong kho. Theo thống kê của chúng tôi năm 2010 thì hiện nay Việt Nam có khoảng hơn 1.153 cái điểm ô nhiễm tồn lưu do hóa chất thuốc bảo vệ thực vật dạng POP. Trong đó thì có 289 kho chứa hóa chất thuốc bảo vệ thực vật tồn lưu và hơn 800 cái khu vực môi trường bị ô nhiễm do hóa chất thuốc bảo vệ thực vật. This is the household of Mr. Bui Quoc Nong in Ha Tin province. The family live in one of the remaining hotspots for crop protection chemicals in Vietnam. His tiny house is only 5 meters away from a chemical storage facility. He tells us it has been there since the late 60s as part of Can Loc Hospital. As time goes by, these chemicals have seeped into the ground and polluted the environment. With every change of the wind, his whole family suffers from the stench. Sau khi một thời gian này gia đình đau ốm nhiều, vợ thì là bị ốm đau, hơn nữa thì là bị ung thư vú, cũng do bị chất độc. Con thì sinh ra rồi thì cũng đau ốm, và bản thân tôi cũng bị thần kinh, nên cuộc sống hết sức là vất vả. Thì răng ốm thì không ăn được chỉ mà. Sinh 8 lần mà dư được 3 lần thì sức khỏe là yếu, họ chẩn đoán là ung vú. The government and local authorities have found it challenging to deal with the large number of stockpiles nationwide, particularly when contaminated spots are close to residential areas. This has resulted in serious damage to people's health and the surrounding environment. Từ nhà tôi đến cách khu ô nhiễm chiều sâu 5 mét, chạy dọc theo nhà, theo vườn. Trong số vùng đấy là có 18 gia đình thì đều ảnh hưởng được từ sâu trong lòng đất cả. Họ bị ung thư chết mất 3 người cả thảy. Trong đó có người trẻ 40-50 tuổi đã qua đời. Từ những cái thực trạng ô nhiễm hóa chất thuốc bảo vệ thực vật hữu cơ khó phân hủy tồn lưu ở Việt Nam và những cái thách thức về quản lý cũng như là sử dụng những cái công nghệ trong cái việc xử lý hóa chất thuốc bảo vệ thực vật tồn lưu đó ở Việt Nam đang còn hạn chế. Việt Nam đã cùng Quỹ Môi trường toàn cầu thông qua chương trình phát triển Liên Hợp Quốc để xây dựng cái dự án tăng cường năng lực nhằm loại bỏ thuốc bảo vệ thực vật tồn lưu dạng POP tại Việt Nam. Đó cũng là một cái phần dự án để chúng tôi thực hiện và triển khai cái kế hoạch hành động quốc gia thực hiện công ước Stockholm. Between 2010 and 2015, a UNDP and government project has helped to tackle the chemical stockpiles in the most affected cities and provinces. It has helped build Vietnam's ability to eliminate chemical stockpiles. Dự án đã xây dựng được một cái kế hoạch quốc gia về xử lý hóa chất bảo vệ thực vật ở Việt Nam và được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt. Cái thứ hai là hỗ trợ để xây dựng và triển khai cái chương trình mục tiêu quốc gia về khắc phục ô nhiễm và cải thiện môi trường và hoàn thiện các cái quy chuẩn, tiêu chuẩn, và đặc biệt đã ban hành một cái quy chuẩn về xử lý hóa chất bảo vệ thực vật mà theo cái mục đích sử dụng đất. Và đây là một cái cách tiếp cận rất mới trong cái công tác xử lý, đào tạo cho hơn 300 cán bộ về quản lý môi trường tại các sở tài nguyên môi trường cũng như là các cái huyện trên địa bàn các cái tỉnh, thành phố mà có cái hiện trạng ô nhiễm thuốc bảo vệ thực vật, tiêu hủy được là hơn 700 tấn cái thuốc bảo vệ thực vật và các cái loại đất nhiễm nặng mà chúng tôi gọi là chất thải POP. Thì đây là một cái đầu ra rất là quan trọng và dẫn đến được là hơn 1.000 người dân được an toàn và được thoát khỏi các cái rủi ro phơi nhiễm thuốc bảo vệ thực vật. 5 years is not long,
Yet the project has had considerable success. Since the project removed and treated the contaminated land around his house, Mr. Nong and his family have been able to access clean water and air. His children now feel safer, while the grandparents stay home to take care of their grandchildren and enjoy their old age. Ra đây là được cái sức khỏe này, cái không khí trong lành này, cái gia đình là khỏe mạnh hơn này, cái tinh thần thoải mái hơn này, không lo âu gì việc bệnh tật, không lo âu gì bị ô nhiễm nữa. Con cái nó cũng vui vẻ, cũng đã bắt đầu được trưởng thành, và nói chung kinh tế gia đình thì cũng có phát triển hơn, vì đó là một cái gia đình phấn khởi nhất. These areas were once known as chemical hotspots, but now green life is beginning to bloom. Contaminated lands and rainwater have been treated. Vetiver grass has been planted, a type of grass that can treat contamination and is good for the environment. The green returns to once contaminated lands. Thì bây giờ là coi như mương là coi như đã xây 3 bên rồi. Còn nữa là cái bờ phía dưới đó, thì đã đào su xuống, nước sạch là ra đồng, còn nước ở thuốc sâu trong đi đó là phải ngấm qua than bùn rồi khi nó vi ra nước trong, nước sạch rồi khi nó vi xuống đồng được. Dự án mà giúp đỡ là trước đấy là thu gom lại thì như vậy cũng đỡ được một phần là gián tỏa, cho nên là cũng dân phấn khởi. Mà hiện nay thì như vậy là bốc đi để rồi là xử lý dứt điểm, thì cái này là càng tạo điều kiện cho dân là phấn khởi hơn. Từ nay trở đi thì chúng tôi có đầy đủ sức khỏe và an tâm sản xuất lao động để xây dựng quê hương giàu mạnh. After only 5 years, the building capacity to eliminate pop pesticide stockpiles in Viet Nam project has achieved its goals. It has helped Viet Nam to work towards the elimination of chemical stockpiles across the country. Nhân dân và lãnh đạo địa phương rất phấn khởi và mong muốn là tiếp tục được cái sự quan tâm của bộ, của ban quản lý dự án, nâng cao năng lực, tăng cường loại bỏ khả năng bốp, thì như vậy là để hỗ trợ cho các địa phương tiếp tục xử lý các cái điểm. In the past 5 years, many difficulties and challenges had to be overcome, but the project has brought hope for people living in contaminated areas. The road ahead is still long, with much work still to do. It is vital that government ministries and agencies work together to completely eliminate poisonous pops from Viet Nam. It's very important to continue integrating the cleanup, treatment and remediation activities with the overall land use planning and a national framework. And we hope the government will continue to prioritize remediation work in various national budgetary frameworks and local level plans. This would also require a good private-public partnership, and I think there's already good practices in bringing in businesses in addressing some of these issues, in cleaning up the sites for safe commercial activity.